Góc nhìn Việt Nam xin kính chào quý vị và các bạn. Các bạn thân mến, năm 1949, nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa ra đời và ngay từ những ngày đầu, chính phủ nước này đã áp dụng chính sách ngoại giao nhất biên đảo, tức là nghiêng hẳn về phe xã hội chủ nghĩa. Chính sách này đã đạt được những kết quả tích cực, góp phần thúc đẩy phong trào cách mạng thế giới phát triển mạnh mẽ. Tuy nhiên, giai đoạn năm 1959 đến năm 1969, quan hệ Trung Xô Mỹ có những diễn biến phức tạp, bắt đầu từ sự rạn nứt trong quan hệ Trung Xô, đỉnh điểm là cuộc xung đột biên giới năm 1969. Trái ngược với mâu thuẫn sâu sắc trong quan hệ Trung Xô, quan hệ Trung Mỹ xích lại gần nhau hơn và sự kiện Tổng thống Mỹ Nixon thăm Bắc Kinh vào tháng 2 năm 1972 được coi là một cột mốc quan trọng làm xoay chuyển cục diện thế giới. Trong lúc mâu thuẫn Xô Trung sâu sắc, quan hệ Việt Xô lại phát triển ngày càng mạnh mẽ, tác động mạnh đến những tính toán chiến lược của Trung Quốc. Ngày 3 tháng 11 năm 1978, Việt Nam và Liên Xô ký Hiệp ước Hữu nghị và Hợp tác, đánh dấu phát triển mới của tình đoàn kết và hợp tác toàn diện giữa hai nước. Ngày 17 tháng 4 năm 1975, tập đoàn Pol Pot lên nắm quyền ở Campuchia, lập ra nhà nước Campuchia Dân Chủ, thực hiện chính sách diệt chủng cực kỳ tàn bạo ở Campuchia và xâm lược biên giới Tây Nam của Việt Nam. Trước hành động xâm lược và diệt chủng tàn bạo của chế độ Pol Pot, đáp lời kêu gọi của Mặt trận Đoàn kết Dân tộc cứu nước Campuchia, Đảng, Nhà nước, quân đội và nhân dân Việt Nam đã thực hiện quyền tự vệ chính đáng của mình, đập tan các hành động xâm lược, cùng quân dân Campuchia chiến thắng chế độ diệt chủng Pol Pot, giải phóng Campuchia vào ngày 7 tháng 1 năm 1979. Thắng lợi của nhân dân Việt Nam trong cuộc chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam của Tổ quốc cùng nhân dân Campuchia chiến thắng chế độ diệt chủng Pol Pot đã đẩy sự căng thẳng trong quan hệ Trung Quốc-Việt Nam lên đỉnh điểm. Ngay từ đầu những năm Việt Nam thống nhất đất nước, Trung Quốc đã thể hiện ý đồ gây sự bằng việc liên tục tăng cường các hoạt động quân sự, khiêu khích vũ trang, xâm lấn đất đai. Từ 234 vụ năm 1975, 812 vụ năm 1976, tăng lên 873 vụ năm 1977 và đặc biệt là năm 1978 đã tăng lên tới 2.175 vụ, gây tình hình căng thẳng, phức tạp trên vùng biên giới ở phía Bắc Việt Nam. Từ tháng 5 năm 1978, Trung Quốc dựng lên sự kiện nạn Kiều, thực chất là dụ dỗ, đe dọa, lần lượt cưỡng ép gần 20 vạn Hoa Kiều đang sống yên ổn ở Việt Nam phải về nước. Tiếp đó, họ trắng trợn vu cáo cho Việt Nam ngược đãi, khủng bố xua đuổi Hoa Kiều, rút chuyên gia về nước, gây ra tình hình hết sức căng thẳng. Từ cuối năm 1978, Trung Quốc tăng cường làm đường cơ động, xây dựng căn cứ, hệ thống kho trạm, vận chuyển tập kết vật liệu, sơ tán dân về phía sau, đồng thời thực hiện các hoạt động nghi binh, đề ra kế hoạch dạy cho Việt Nam một bài học và chuẩn bị chiến tranh trừng phạt Việt Nam. Họ đánh lừa dư luận trong nước và quốc tế rằng chỉ sử dụng lực lượng bộ đội biên phòng để thực hiện phản kích tự vệ bởi Việt Nam gây ra xung đột, lấn chiếm đất đai, quấy rối biên cương ở phía Nam. Thực tế, trên vùng biên giới Việt Trung không có lực lượng vũ trang nào của Việt Nam được triển khai gây sức ép với Trung Quốc, mà chỉ có phía Trung Quốc chuẩn bị lực lượng quy mô lớn đánh Việt Nam. Từ tháng 8 năm 1978, phía Trung Quốc điều động lực lượng từ phía sau ra biên giới gồm 9 quân đoàn và 5 sư đoàn độc lập, tổng cộng 32 sư đoàn bộ binh cùng 550 xe tăng, xe bọc thép, 2.558 pháo, trong đó có 1.092 pháo xe kéo, 676 máy bay. Trên hướng biển có hàng chục tàu chiến thuộc hạm đội Nam Hải hỗ trợ. Ngoài ra, phía Trung Quốc còn bố trí nhiều trận địa pháo, trạm radar, trang bị vũ khí cho dân binh và các xã ở vùng biên giới, tổ chức nhiều cuộc diễn tập gây căng thẳng trên vùng biên giới phía Bắc của Việt Nam. Đêm 16, rạng sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, lợi dụng lúc trời tối, sương mù, phía Trung Quốc bí mật đưa lực lượng lớn vượt biên, luồn sâu, ém sẵn ở nhiều khu vực trên toàn tuyến biên giới, từ Pò Hèn Quảng Ninh đến Pa Nậm Cúm, Lai Châu, đồng thời triển khai đội hình gồm một lực lượng lớn áp sát biên giới chuẩn bị tiến công. Việc mở cuộc chiến tranh trên biên giới phía Bắc ở nước ta, quân xâm lược Trung Quốc hy vọng thực hiện được 5 mục tiêu. Một là cứu chế độ diệt chủng Pol Pot, giữ Campuchia trong quỹ đạo của họ. Đây được xem là mục tiêu chủ yếu của quân đội Trung Quốc. Ý đồ là chiếm một số khu vực đất đai của ta ở gần biên giới. Nếu ta sơ hở sẽ tiến vào sâu, buộc ta phải đàm phán, đòi ta rút quân khỏi Campuchia để đánh đổi việc họ rút quân. Mức thấp nhất là đánh để buộc Việt Nam vì lo bảo vệ miền Bắc sẽ phải rút quân khỏi Campuchia, tạo điều kiện cho quân Pol Pot bảo toàn lực lượng, giữ được căn cứ,
đẩy mạnh hoạt động hòng khôi phục lật lại chính quyền Campuchia dân chủ. Hai là tranh thủ Mỹ và các nước đế quốc giúp họ xây dựng 4 hiện đại hóa là nông nghiệp, công nghiệp, quân đội và khoa học kỹ thuật. Ba là phá hoại tiềm lực quốc phòng và nền kinh tế của nước ta, làm cho nước ta suy yếu. Ý đồ của họ là tiêu diệt một bộ phận lực lượng vũ trang của ta, nhất là khối bộ đội chủ lực, phá hoại các cơ sở kinh tế, tàn sát gây tâm lý khủng khiếp trong nhân dân, kích động bạo loạn, hạ uy thế quân sự, chính trị to lớn của nước ta sau chiến thắng 30 tháng 4 năm 1975. 4 là uy hiếp từ Lào về phía Bắc, làm suy yếu liên minh chiến đấu Việt-Lào, buộc Lào phải trung lập trong cuộc đấu tranh giữa ta và bọn Trung Quốc, phá hoại Lào toàn diện, buộc Lào theo Trung Quốc và chống lại ta, uy hiếp nước ta từ phía Tây, đồng thời thì uy cho các nước Đông Nam Á khác, gỡ thể diện cho họ sau thất bại nặng nề ở Campuchia. 5 là thăm dò phản ứng của Liên Xô và dư luận thế giới để chuẩn bị cho những bước phiêu lưu sau này. Trong cuốn sách Sự thật về quan hệ Việt Nam-Trung Quốc trong 30 năm qua của nhà xuất bản Sự thật, nay là nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật, vào tháng 10 năm 1979, không chỉ nêu rõ việc Trung Quốc sử dụng vũ lực xâm chiếm trái phép quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam đầu năm 1974 để từng bước kiểm soát Biển Đông, khống chế Việt Nam và toàn bộ Đông Nam Á, khai thác tài nguyên phong phú ở vùng Biển Đông, mà còn vạch trần bộ mặt phản động của bọn bành trướng Bắc Kinh đối với nước ta trong suốt một thời gian dài. Theo cuốn sách này, trong chiến lược toàn cầu của những người lãnh đạo Trung Quốc, nếu họ coi Liên Xô và Mỹ là những đối tượng chủ yếu cần phải chiến thắng, thì họ coi Việt Nam là một đối tượng quan trọng cần khuất phục và thôn tính để dễ bề đạt được lợi ích chiến lược của họ. Đông Nam Á là hướng bành trướng có cổ truyền trong lịch sử Trung Quốc, là khu vực mà từ lâu những người lãnh đạo nước Trung Quốc ước mơ thôn tính. Ý đồ bành trướng của Trung Quốc đặc biệt lộ rõ ở câu nói của Mao Trạch Đông trong cuộc hội đàm với đại biểu Đảng Lao động Việt Nam ở Vũ Hán năm 1963. Tôi sẽ làm chủ tịch 500 triệu bần nông đưa quân xuống Đông Nam Á. Cũng trong dịp này, Mao Trạch Đông so sánh nước Thái Lan với tỉnh Tứ Xuyên của Trung Quốc. Về diện tích thì tương đương, nhưng về số dân thì tỉnh Tứ Xuyên đông gấp đôi, và nói rằng Trung Quốc cần đưa người xuống Thái Lan để ở. Đối với nước Lào đất rộng người thưa, Mao Trạch Đông cũng cho rằng Trung Quốc cần đưa người xuống Lào để ở. Mao Trạch Đông còn khẳng định trong cuộc họp của Bộ Chính trị, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc vào tháng 8 năm 1965, chúng ta phải dành cho được Đông Nam Á, bao gồm cả miền Nam Việt Nam, Thái Lan, Miến Điện, Malaysia và Singapore. Một vùng như Đông Nam Á rất giàu có, ở đấy có nhiều khoáng sản, xứng đáng với sự tốn kém cần thiết để chiếm lấy. Sau khi giành được Đông Nam Á, chúng ta có thể tăng cường được sức mạnh của chúng ta ở vùng này. Lúc đó, chúng ta sẽ có sức mạnh đương đầu với khối Liên Xô, Đông Âu, gió Đông sẽ thổi bạt gió Tây. So với các khu vực khác trên thế giới, Đông Nam Á là khu vực mà Trung Quốc có nhiều điều kiện thuận lợi nhất, có nhiều phương tiện và khả năng nhất. Với hơn 20 triệu Hoa Kiều, cùng các chính đảng lệ thuộc vào Đảng Cộng sản Trung Quốc, có đường đất liền với Trung Quốc. Do đó, Trung Quốc có thể thực hiện chính sách bành trướng và bá quyền nước lớn của mình. Cho nên hàng chục năm qua, những người lãnh đạo Trung Quốc đã dùng nhiều thủ đoạn để thực hiện chính sách bành trướng ở khu vực này, tạo điều kiện cho chiến lược toàn cầu của họ. Họ xây dựng lực lượng hạt nhân chiến lược, phát triển lực lượng kinh tế, đe dọa bằng quân sự và hứa hẹn viện trợ về kinh tế để mua chuộc, lôi kéo hoặc gây sức ép với các nước ở khu vực này, hòng làm cho các nước đó phải đi vào quỹ đạo của họ. Họ xâm phạm lãnh thổ và gây ra xung đột biên giới, dùng lực lượng tay sai hoặc trực tiếp đem quân xâm lược, hòng làm suy yếu để dễ bề khuất phục, thôn tính nước này, nước khác trong khu vực. Họ không từ bất kỳ hành động tàn bạo nào, như họ đã dựng lên tập đoàn Pol Pot, thực hiện chính sách diệt chủng ở Campuchia. Họ đã dùng nhiều công cụ ở các nước Đông Nam Á khác, là lực lượng Hoa Kiều làm đạo quân thứ 5, các tổ chức gọi là Cộng sản theo mệnh lệnh của Bắc Kinh. Các dân tộc thiểu số ở các nước thuộc khu vực này có ít nhiều nguồn gốc dân tộc ở Trung Quốc để phục vụ cho chính sách bành trướng và bá quyền của họ. Cũng theo sách này, Việt Nam có một vị trí chiến lược ở Đông Nam Á. Trong lịch sử, các triều đại phong kiến Trung Quốc đã nhiều lần xâm lược, hòng thôn tính Việt Nam, dùng Việt Nam làm bàn đạp để xâm lược các nước khác ở Đông Nam Á. Khi chiến tranh thế giới thứ hai kết thúc, những người lãnh đạo Trung Quốc âm mưu nắm Việt Nam để nắm toàn bộ bán đảo Đông Dương, mở đường đi xuống Đông Nam Á. Trong cuộc gặp gỡ giữa 4 đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam, Trung Quốc,
Indonesia và Lào tại Quảng Đông vào tháng 9 năm 1963, Thủ tướng Chu Ân Lai nói: "Nước chúng tôi thì lớn nhưng không có đường ra, cho nên rất mong Đảng Lao động Việt Nam mở cho một con đường mới xuống Đông Nam Á." Cuốn sách Sự thật về quan hệ Việt Nam Trung Quốc trong 30 năm qua được xuất bản vào năm 1979 còn nêu rõ để làm suy yếu và nắm lấy Việt Nam, họ ra sức phá hoại sự đoàn kết giữa ba nước Đông Dương, chia rẽ các nước với nhau, đặc biệt là chia rẽ Lào và Campuchia với Việt Nam. Đồng thời, họ lôi kéo các nước khác ở Đông Nam Á đối lập với Việt Nam, vu khống, bôi xấu, hòng cô lập Việt Nam với các nước khác trên thế giới. Nhưng những người lãnh đạo Trung Quốc đã không thành công trong các kế hoạch đen tối này. Họ vấp phải đường lối độc lập, tự chủ trước sau như một của Việt Nam. Theo cuốn sách Sự thật về quan hệ Việt Nam Trung Quốc trong 30 năm qua, xuất phát từ lợi ích dân tộc của mình, những người cầm quyền Trung Quốc có giúp đỡ Việt Nam khi nhân dân Việt Nam chiến đấu chống Mỹ, nhưng cũng xuất phát từ lợi ích dân tộc. Họ không muốn Việt Nam thắng Mỹ và trở nên mạnh, mà chỉ muốn Việt Nam yếu đi, lệ thuộc vào Trung Quốc. Họ muốn Việt Nam bị chia cắt lâu dài, nhưng nhân dân Việt Nam đã đánh cho Mỹ cút, đánh cho Ngụy nhào, giải phóng hoàn toàn miền Nam và thống nhất đất nước. Họ lợi dụng xương máu của nhân dân Việt Nam để buôn bán với Mỹ, nhưng sự kết cấu của họ với Mỹ không ngăn được nhân dân Việt Nam giành thắng lợi hoàn toàn và dựng lên nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Thắng lợi lịch sử của nhân dân Việt Nam không chỉ là thất bại lớn của đế quốc Mỹ xâm lược, mà cũng là thất bại lớn của bọn bành trướng Trung Quốc. Họ hằn học nhìn thắng lợi của nhân dân Việt Nam, cho nên họ ngày càng công khai và điên cuồng thực hiện chính sách thù địch toàn diện và có hệ thống chống nhà nước Việt Nam. Ngay từ giữa những năm 1960, những người lãnh đạo Trung Quốc đã mưu tính nắm trọn vấn đề Campuchia, trước mắt nhằm phá hoại mặt trận đoàn kết nhân dân các nước Đông Dương, làm yếu cuộc kháng chiến của nhân dân Việt Nam, và về lâu dài là nhằm bắt Campuchia lệ thuộc và trở thành một bàn đạp của Trung Quốc để bành trướng xuống Đông Dương và Đông Nam Á. Sau ngày 17 tháng 4 năm 1975, Campuchia hoàn toàn thoát khỏi ách thống trị của bè lũ Lon Nol, tay sai của Mỹ. Trung Quốc đã dùng bọn tay sai Pol Pot lên chiếm quyền lãnh đạo của Đảng Cộng sản Campuchia, gạt quốc trưởng Sihanouk và những người thân cận của ông ta để xây dựng nên một chế độ phát xít diệt chủng có 102 trong lịch sử loài người, và thông qua chế độ đó hoàn toàn kiểm soát Campuchia, biến Campuchia thành một nước chư hầu kiểu mới và căn cứ quân sự của họ để tiến đánh Việt Nam từ phía Tây Nam. Dưới sự đạo diễn của Bắc Kinh, tập đoàn cầm quyền phản động Pol Pot lúc đó đã tiến hành liên tục chiến dịch tuyên truyền rộng khắp vu khống Việt Nam xâm lược Campuchia, âm mưu ép Campuchia vào Liên bang Đông Dương do Việt Nam khống chế, ráo riết hô hào chiến tranh chống Việt Nam. Cũng đã phá hoại cuộc đàm phán giữa hai nước nhằm giải quyết vấn đề biên giới. Trung Quốc cũng là kẻ đã phá hoại cuộc đàm phán giữa hai nước nhằm giải quyết vấn đề biên giới để có cớ duy trì một tình hình ngày càng căng thẳng ở vùng biên giới Việt Nam-Campuchia. Ngay từ tháng 4 năm 1975, chúng đã đưa quân lấn chiếm, bắn phá nhiều điểm trên lãnh thổ Việt Nam và từ đó ngày càng gây thêm nhiều vụ xung đột ở biên giới, đột kích nhiều đồn biên phòng, làng xóm, làm cho tình hình ở khu vực biên giới Tây Nam không ổn định, ngăn cản nhân dân Việt Nam khôi phục và xây dựng kinh tế. Từ những cuộc khiêu khích vũ trang, chúng đã tiến đến gây ra một cuộc chiến tranh biên giới chống Việt Nam từ tháng 4 năm 1977 suốt dọc hơn 1.000 km với những cuộc tiến công quy mô, huy động hàng vạn bộ binh có xe tăng, trọng pháo yểm trợ, có khi vào sâu lãnh thổ Việt Nam hơn 30 km, giết hại dã man dân thường, tàn phá nhà cửa, hoa màu, gây nên biết bao tội ác không thể dung thứ được. Như vậy, chính Trung Quốc là kẻ đã nhúng tay vào cả hai cuộc chiến tranh biên giới, là chiến tranh biên giới phía Tây Nam và chiến tranh biên giới phía Bắc với Việt Nam. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên đăng ký kênh Góc Nhìn Việt Nam để theo dõi các video tiếp theo. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.